Hello everyone, welcome to my English channel. Today we are going to learn Unit 2, City Life, Lesson 1, Getting Started. Chào mừng các em đến với kênh hướng dẫn học tiếng Anh, chương trình tiếng Anh 9. Hôm nay chúng ta sẽ học Unit 2 về cuộc sống thành phố. Các em hãy xem là bài hội thoại chúng ta sắp học có liên quan đến thành phố nào nhé. Let's do some pre-activities first. Look at the pictures and answer the questions. What place of interest is it? This is a very well-known building structure in Australia. What do you call it? The Sydney Opera House. Now listen and read after me. The Sydney Opera House. The Sydney Opera House. Now, where is it located? Where is it located? Nhà hát Opera Sydney này ở đâu? Of course, it is in Sydney, the biggest city in Australia. Can you name some other places of interest in Sydney? Em có thể kể thêm một vài cái địa danh tham quan nổi tiếng ở Sydney không? Yes. Look at these two pictures. Now the first picture, what is it? It's Sydney Harbour. Cảng Sydney. Now listen and read after me. Sydney Harbour. Sydney Harbour. Next, this is very famous bridge in Sydney. What do you call it? The Sydney Harbour Bridge. The Sydney Harbour Bridge. The Sydney Harbour Bridge. Now, which of them are man-made? Which of them are man-made? Các em thấy là cả ba công trình này thì công trình nào là công trình nhân tạo? Yeah. The Sydney Opera House and the Sydney Harbour Bridge are man-made. These are Yung and Paul. Yung comes from Vietnam and Paul is Australian. This is Yung's first visit to Sydney. Paul is meeting him. What city are they talking about? What about Sydney does Yung want to know? We will know after listening to the conversation. Some new words and expressions first, okay? Now, 1. Listen and read after me. Jet lag. Jet lag. 2. Get over something. Get over something. 3. Show somebody around. Show somebody around. When you come to my city, I will show you around. Khi bạn đến thăm thành phố tôi, thì tôi sẽ dẫn bạn đi tham quan. Show somebody around. Thank you for showing me around. 4. Pretty. Pretty. Các em lưu ý là từ pretty này các em đã gặp rất nhiều lần trước đây. Trước đây em gặp pretty là tính từ nhé, có nghĩa là xinh, xinh xắn, đẹp. Còn trong bài này chữ pretty là trạng từ. Nó làm rõ nghĩa cho một tính từ hoặc một trạng từ khác theo sau nó. I slept pretty well. I slept pretty well. Tôi ngủ khá ngon. Ở đây trạng từ này chỉ mức độ, có nghĩa là tương đối, khá. I slept pretty well. 5. Grow up.
grow up. 6. Fabulous. Fabulous. 7. Ancient. Ancient. 8. Natural features. Natural features. 9. Man-made. Man-made. 10. Reliable. Reliable. 11. Light rail. Light rail. Đây là cái hệ thống đường sắt nội thành ở Sydney. 12. Metropolitan. Metropolitan. Thuộc về đô thị, thủ phủ. Metropolitan. 13. Multicultural. Multicultural. Có tính đa văn hóa. 14. Have a variety of. Have a variety of. Phong phú, có đủ thứ, có nhiều loại. 15. Higher education. Higher education. Giáo dục cao đẳng hoặc đại học. Các từ này thầy sắp xếp theo thứ tự xuất hiện trong bài để cho các em dễ tìm. Các em nhớ học từ cho nhiều vào nhé. Go on. These are 3 expressions commonly used in everyday conversation. Các em có 3 cái câu mà thường gặp trong giao tiếp hàng ngày. How's it going? Of course. No worries. Bây giờ các em hãy điền vào một trong 3 cái ngữ giao tiếp đó để xem. Thanks for meeting me. What do you say? No worries. Cảm ơn bạn đã đến đón tôi. No worries. Không có gì đâu. 2. I feel alright now. What does somebody say so that you answer, I feel alright now? How's it going? How's it going? 3. Is Sydney good for shopping? Is Sydney good for shopping? Of course. Sure. Thành phố Sydney có thuận tiện, có tốt cho việc mua sắm không? Những câu giao tiếp này thì em nên cố gắng đọc suôn sẻ, trôi chảy, không có ngắt ra từng từ riêng biệt nhé. Và cái này em phải luyện tập nhiều lần. Ví dụ, thanks for meeting me. How's it going? How's it going? Như vậy, how's it going? Giống như là how are you? Hỏi thăm sức khỏe, hỏi thăm tình hình của bạn bè mình. How are things? No worries. No worries thông thường dùng để đáp lại cái lời mà người khác cảm ơn em. Em có thể dùng những lời khác, ví dụ như là no problem. It's alright. My pleasure. Bây giờ chúng ta hãy qua cái phần listen and read nhé. Hey, Paul. Now, over here. listen and read. Hi, Zung. How's it going? Getting over the jet lag? Yes, I slept pretty well last night. Hey, thanks so much for showing me around today. No worries. It'll be good fun. So, are you from around here? Me? Yes, I was born and grew up here. Sydney's my hometown. It's fabulous. Is it an ancient city? No, it's not very old, but it's Australia's biggest city, and the history of our country began here. Wow. So what are the greatest attractions in Sydney? Well, its natural features include Sydney Harbour, the Royal National Park, and Bondi Beach. Man-made attractions, such as the Royal Botanic Gardens,
Sydney Opera House, and the Harbour Bridge are also well known to visitors. What about transport? Public transport here is convenient and reliable. You can go by bus, by train, or light rail. Taxis are more expensive, of course. And is Sydney good for shopping? Of course. You know, Sydney's a metropolitan and multicultural city, so we have a great variety of things and foods from different countries. I'll take you to Paddington Market later if you like. Wonderful. What about education? Are there many universities? Sydney has 5 big universities and some smaller ones. The oldest of them was set up in 1850, I believe. Oh, it sounds like a good place to get higher education. I like this town. That's 1A. Page 17. Complete the sentences with information from the conversation. Em hãy hoàn thành những cái câu người ta cho với những cái thông tin ở trong bài. It is Yu's first to Sydney. What is it? Visit. 2. In Paul's opinion, Sydney is not an ancient city. Theo ý của Paul thì Sydney không phải là một thành phố cổ. 3. Sydney Harbour is a natural attraction of Sydney. Cảng Sydney là một cái địa điểm hấp dẫn tự nhiên, thiên nhiên của thành phố Sydney. 4. The shopping is good because of the variety of things. Việc mua sắm rất là thuận tiện, rất là tốt, bởi vì có đủ loại hàng hóa. 5. You think Sydney may be a good place to get higher education. You nghĩ rằng Sydney có thể là một cái nơi tốt để mà có thể theo học cao đẳng hoặc đại học. Now, let's go into section 1B, page 17. Now, you find the words in the conversation that matches the definitions. Đây là những cái định nghĩa người ta cho. Thì trong bài conversation vừa rồi có một số từ. Em hãy tìm các từ đó đúng với cái định nghĩa này. Ví dụ 1. Tiredness from traveling across different time zones. Việc mệt mỏi là do đi qua nhiều múi giờ khác nhau. Time zone, múi giờ. Cái đó là gì các em nhớ không? Jet lag. 2. An attraction. Một địa điểm hấp dẫn, một đồ vật hấp dẫn, một nơi thu hút khách tham quan. A feature. 3. That can be trusted. Có thể tin cậy được. Reliable. Reliable. 4. Belonging to a very large city. Thuộc về một thành phố rất lớn. Metropolitan. Metropolitan. 5. Including people of different races, religions, languages and traditions. Bao gồm những người thuộc các chủng tộc khác nhau, các tôn giáo, các ngôn ngữ và các truyền thống khác nhau. Multicultural. Multicultural. Đa văn hóa. Now, go into section 1C,
Page 17. Now, in this task, you have to answer the following question. 1. Where did Paul grow up? He grew up in Sydney. 2. What is the biggest city in Australia? Thành phố lớn nhất ở nước Úc là thành phố nào? Sydney is. Remember, Sydney is the biggest city, not the capital. Các em lưu ý rằng Sydney chỉ là thành phố lớn nhất ở Úc nhé, chứ không phải là thủ đô. Một số em nhầm lẫn, đây là thủ đô. Thủ đô của Úc là Canberra. Canberra. 3. How is the public transport in Sydney? Giao thông công cộng ở Sydney như thế nào? It is convenient and reliable. 4. Why is there a great variety of things and food in Sydney? Tại sao có đủ mọi hàng hóa và thức ăn ở Sydney? Các em nhớ hai cái tính từ metropolitan and multicultural. Because it is a metropolitan and multicultural city. 5. When was the first university built in Sydney? It was built in 1850. Now, let's go on. Bây giờ chúng ta sẽ học thêm một số từ mới để chuẩn bị cho các phần bài tập tiếp theo nhé. Now, 1. Packed with somebody, something. Packed with somebody, something. Đông đúc, rất đông người. Chật cứng cái gì đó. Rất nhiều đồ vật nào đó. 2. Neighborhood. Neighborhood. Khu phố, khu xóm mà em ở. 3. Neighboring. Neighboring, lân cận. Ví dụ, Cambodia is our neighboring country. Cambodia là nước láng giềng của chúng ta. Ở gần gần đó. Neighboring. 4. Oceania. Oceania. You can also say Oceania. It's okay. Oceania. Châu Đại Dương. Châu Đại Dương đó là châu ở phía Tây Thái Bình Dương, trong này có nước Úc, nước New Zealand, vân vân. 5. Baghdad. Baghdad, thủ đô của Iraq. Người Việt chúng ta hay gọi cái tên này là Baghdad. 6. Luanda. Luanda, thủ đô của Angola, một quốc gia ở châu Phi. 7. Athens. Athens, thủ đô của Hy Lạp. Người Việt ta gọi là Athens. 8. Moscow. Moscow, thủ đô của Liên bang Nga. Người Việt ta gọi tên này là Moscow hoặc là Mạc Tư Khoa. You are given 4 expressions commonly used in everyday conversation. Now think of other way to express these expressions. Các em có 4 câu giao tiếp thường gặp. Các em hãy nghĩ đến cái cách diễn đạt khác được không? Ví dụ, how's it going? Thay vì nói how's it going, em có thể nói là how are you? How are you doing? 2. Getting over the jet lag. Getting over the jet lag. Bạn đã hết mệt choáng rồi chứ? Đã vượt qua được cái tình trạng mệt choáng sau khi máy bay đi đường dài rồi chứ? Em có thể có cách diễn đạt nào khác? No longer suffering from the jet lag. Recovering from the jet lag. 3. I slept pretty well. Tôi ngủ khá ngon.
Em có cách diễn đạt nào khác không? I slept pretty well. I slept quite well. I had a pretty good sleep. 4. No worries. No worries. Người ta dùng no worries để trả lời câu mà người khác cảm ơn mình. Em có thể có cách diễn đạt khác, đó là no problem. It's my pleasure. Don't mention it. That's alright. Vân vân. Có nhiều cách nói để trả lời cái câu cho người khác cảm ơn mình nha. Now, task 2. You are given 5 words in the box and 5 sentences. Each sentence contains an italicized word. Now, you replace the word in italics with the word given in the box. Các em được cho 5 từ nhé, và có 5 câu. Trong mỗi câu này có một cái từ in nghiêng. Thì em hãy thay thế cái từ in nghiêng bằng một cái từ khác đã cho nào. There is not a lot of world news in this newspaper. Không có nhiều tin tức thế giới ở trong tờ báo này. Which word do you choose to replace world? International. 2. I do my shopping in the neighborhood shops, not in the town center. Tôi mua sắm ở các cái cửa hàng ở gần trong khu vực nhà mình, chứ không phải là ở trung tâm thành phố. Which word do you choose to replace neighborhood? Local. Local. 3. At weekends, the city center is always packed with people. Vào những ngày cuối tuần thì trung tâm thành phố luôn luôn đông đúc người. Packed. Which word? Crowded with. Crowded with people. Packed with people. Tất nhiên chữ packed nghĩa nó mạnh hơn một chút em. Tức là đông đúc hơn, chen chúc nhau. 4. My friend's family have just moved to a nearby town. Gia đình của bạn tôi vừa mới chuyển đến một cái thành phố lân cận, thành phố gần đó. Nearby. Neighboring. 5. There is far too much pollution nowadays in city areas. Ở các cái vùng đô thị thì ngày nay ô nhiễm quá nhiều đi. City area. Urban area. Urban area, vùng đô thị. Now let's go into task 3. City quiz. Which city is the oldest? Hà Nội, Huế or Cần Thơ? I'm sure you all know it. Hanoi is the oldest city of all. 2. Which city is in Oceania? Which city is in Oceania? Thành phố nào thì ở châu Đại Dương nào? It's not very difficult, right? Canberra. Canberra is the capital of Australia. 3. Which is the best known city in North America? Câu này có thể các em sẽ chọn nhầm đấy nhé. Thành phố nào là thành phố được biết đến nhiều nhất ở Bắc Mỹ? Các em biết Bắc Mỹ thì có nước Canada và có nước Mỹ, đúng không? Nước Hoa Kỳ. Thế cả ba thành phố này đều ở Bắc Mỹ cả. Nhưng mà thành phố nổi tiếng nhất đó. Chicago, Vancouver của Canada nhé, New York của Mỹ. Thành phố nào được biết đến nhiều nhất?
New York. New York là thành phố lớn nhất của nước Mỹ. Có người nói gọi là New ước. 4. Which city is in Africa? Thành phố nào ở châu Phi? Luanda, Athens, Buenos Aires. Which of them? Luanda. Luanda, thủ đô của Angola, đúng không? 5. Which cities has World Heritage status? Thành phố nào thì có cái di sản văn hóa thế giới? It's very easy. C. Hội An. 6. Which is a capital city? Rio. Rio de Janeiro của Brazil đó kìa. B. Moscow. Moscow is the capital of Russia. Moscow. Bây giờ chúng ta qua cái phần mở rộng thêm một xíu nữa thì các em có nắm bài được không nha? Như vậy Dương và Paul nói về những cái đặc điểm gì của Sydney? Thứ nhất, attractions, các nơi danh thắng, các địa điểm tham quan. Transport, giao thông công cộng. Shopping, mua sắm. Và education, giáo dục. Đây là nội dung trao đổi giữa hai bạn. Bây giờ em hãy dùng những cái cụm từ mô tả đã cho ở trong box này để mà đưa vào từng cái category của nó thì xem. Attractions. The Sydney Harbour Bridge, the Royal National Park, the Royal Botanic Gardens. Transport. How is the public transport in Sydney? It is convenient and reliable. Shopping. Is it good for shopping in Sydney? Of course, because it has a great variety of things and foods. What about education? In your opinions, Sydney is a very good place to get higher education. A good place to get higher education. Now answer this question. If you have a chance, would you like to go to Sydney for your study? Why or why not? You yourself answer the question. Okay, the lesson is over. Thank you for watching. See you next time. Goodbye for now.